Chào các bạn đến với kênh Món Chay Ngon No. 1. Hôm nay Khánh Ngân chia sẻ với các bạn món salad có rất nhiều công dụng tuyệt vời cho sức khỏe. Món salad bắp cải tím trộn với sốt mayonnaise. Thành phần nguyên liệu chính gồm có bắp cải tím, bắp cải xanh, một củ cà rốt, nửa củ hành tây, ngò rí, và gia vị gồm có sốt mayonnaise dành cho người ăn chay, giấm táo hoặc giấm gạo, tương ớt, đường vàng, một chút xíu tiêu và muối. Trước hết, ta cắt nhỏ bắp cải tím, bắp cải xanh, bào sợi cà rốt, sau đó đem ngâm với nước lạnh, bỏ vài cục đá lạnh vào, vắt một miếng chanh để rau không bị đen và giòn hơn. Khi mua bắp cải thì chúng ta nên chọn những quả nặng tay, cầm chắc, tươi và ngon. Bắp cải tím là một loại thực phẩm chứa rất nhiều vitamin C, giảm cân, giảm viêm, tốt cho mắt, tốt cho sức khỏe của tim mạch, đẹp da, giúp ổn định huyết áp, cải thiện chức năng tiêu hóa, bổ sung vitamin K. Bắp cải tím hỗ trợ quá trình đông máu, tốt cho não và cho mắt. Dù bắp cải có nhiều công dụng tuyệt vời, nhưng cũng có mặt hạn chế. Đối với những người bị cường giáp, bướu cổ, những tạng người Hàn, thể trạng yếu, thường xuyên bị lạnh bụng khi ăn đồ lạnh, thì nên hạn chế ăn bắp cải. Người tiêu hóa kém cũng không nên dùng bắp cải. Kế đến, ta chế biến món sốt trộn salad bắp cải tím như sau. Bỏ một muỗng sốt mayonnaise, một muỗng tương ớt, đường vàng, 2 muỗng giấm táo, trộn cho tan đều các hỗn hợp này lên. Cuối cùng ta bỏ tiêu vào và trộn đều lên. Như vậy là xong món, món sốt trộn salad bắp cải tím. Cho rau vào thau, cho hành tây vào, đổ phần giấm táo còn lại vào, trộn đều. Sau đó chúng ta rưới nước sốt trộn lên. Như vậy là chúng ta đã xong món salad bắp cải tím trộn sốt mayonnaise. Bây giờ chúng ta trình bày ra dĩa và thưởng thức nhé. Món salad bắp cải tím chế biến rất là nhanh, ăn tốt cho sức khỏe, có vị giòn giòn, ngọt ngọt, chua chua, cay cay và béo của sốt mayonnaise, rất là dễ ăn. Chúc các bạn thực hiện thành công và ngon miệng. Đừng quên bấm like, đăng ký và nhấn vào chuông để ủng hộ tinh thần Ngân thực hiện các món ăn kế tiếp nha các bạn. Cảm ơn, xin chào.